Rồi ok, chào toàn thể anh em đam mê. Lại tiếp tục một cái video nữa gửi đến anh em. Trong cái video ngày hôm nay thì là em đã sắp ra là tất cả những các cái phụ kiện, linh kiện để dùng cho anh em là sửa chữa, bảo dưỡng bơm cao áp anh em nhé. Sửa chữa bảo dưỡng bơm cao áp. Từ là dầu dĩ này, dầu này, rồi là ti bơm này, đồng hồ này, gioăng sim. Đấy, nói chung là đầy đủ. Đến dây bơm cao áp này, lọc to lọc nhỏ này, nước làm mát, nói chung là đủ hết cho anh em là dùng. Anh em nhiều khi anh em dùng bơm vào van, đấy nó bị nhiều hiện tượng như là nóng bơm, rồi là bơm không lên, bơm đẩy ngược lại, thì là những cái linh phụ kiện này nó sẽ giúp cho anh em là sửa chữa rất chi là tốt nhá. Đấy, nó tuy nó rất chi là nhỏ nhưng mà cái tác dụng của nó thì là to lớn lắm anh em nhé. Anh em chơi thì là rất chi là cần thiết những cái phụ kiện này trong nhà, không thừa đâu anh em ạ nhé. Để mua bán thành công thì anh em nhấc máy lên alo vào 4 số điện thoại trên biển cho em, và có Zalo anh em add Zalo 2 số cuối, tại vì hai cái số đầu của em là nó bị đây rồi. Anh em nhắn tin vẫn nhắn tin ok nhưng mà không cái bạn được đâu nhá. Cái hình thức mua bán hàng thì cũng phải giới thiệu qua cho anh em nào mà chưa mua bán bên em, thì là vẫn là ship code COD đồng kiểm thôi. Đối với những mặt hàng này, anh em mua hàng thì kiểm tra hàng trước khi thanh toán, đúng hàng đúng sản phẩm thì anh em trả tiền, được chưa? Đấy. Anh em xem video thì nhớ nhấn nút đăng ký kênh, nút like và nút chuông thông báo để làm ra những video mới nhất, hay nhất, cập nhật những cái xu hướng PCP hiện nay cho anh em nhé. Cái video này thì là anh em nào mà mới chơi đấy thì là chưa biết cái mặt hàng nó như nào thì anh em có thể là chụp màn hình cho em. Tại vì có những cái lẻ mà có những cái combo thì anh em mua vào thì nó rất chia rẻ đấy, tại vì mình đi mua cùng món nhá. Anh em để ý giúp em đấy, mình mua gộp cùng món vào thì là cái giá thành nó sẽ rẻ hơn, mà không cái gì là thiếu đâu nhá, không cái gì là thừa đâu anh em nhé. Rồi tôi chờ em tí để em bật cái quạt nóng quá. Đầu tiên đây giới thiệu cho anh em, là cái cặp đồng hồ này. Đấy, cặp đồng hồ to nhá, đồng hồ đen và đồng hồ trắng. Báo giá luôn cho anh em, cái đồng hồ đen này nó có giá là 250, còn đồng hồ trắng là 200 nhé. Anh em mua hàng thì cứ nhấc máy lên alo cho em, được chưa? Đấy, đồng hồ bơm cao áp này. Tiếp theo là giới thiệu cho anh em đi ti bơm thì anh em nào là có nhu cầu thì anh em cứ mua hẳn một đôi cho em nhé. Một đôi là 150.000 bao ship anh em nhé. Cái giá em báo ở đây là nó đã bao gồm phí ship vận chuyển rồi nhá. 150.000 bao ship, được chưa? Ti bơm 150.000 bao ship một đôi đấy. Tiếp theo là cái bộ phụ kiện. Cái bộ phụ kiện này là dùng đây, trong đây là nó có, anh em quan sát kỹ cho em nhé. Nó có lọc ẩm này, nục rác này, hai con ốc vặn ở trên đầu ấy, vặn ở trên đầu cái tay bơm nhé, được chưa? Hai con ốc vặn trên đầu tay bơm này, nục rác này, gioăng sim này, lò xo này, được chưa? Đấy, rồi là viên bi, đủ hết nhá. Và nó kèm theo đây là hai cái rất chi là đây này là quan trọng này. Cái này là cái con ốc để chúng ta vặn vào bơm vào cái xe máy ô tô, và đây con ốc để con ốc test bơm nha, con ốc test bơm. Nhiều khi anh em làm rơi muốn test bơm nó như thế nào thì là nó không có, thì đây cái bộ phụ kiện này nó sẽ đầy đủ cho anh em. Cái bộ này nó có giá là 120.000 bao ship anh em nhé. Đấy, 120.000 bao ship, được chưa? Anh em mua cả bộ giúp em nhá. Anh em nào mà lấy nhẻ cái này là em không bán đâu, nó rất chi là khó nhé. Anh em cứ lấy cả bộ này, không đáng bao nhiêu, sau mình cũng dùng những cái kia nhé, chưa? 120.000 bao ship. Đấy là cái bộ combo đầu tiên. Tiếp theo giới thiệu cho anh em đây cái bộ combo thứ hai. Bộ combo thứ hai đây là cái bộ gioăng sim ti bơm. Đấy, gioăng sim ti bơm. Gioăng sim dùng để sửa chữa thay thế, nó nói chung là sim đầy đủ nhá, như trên hình đây không thiếu gì. 170.000 bao ship anh em nhé, 170.000 bao ship, được chưa? Gioăng sim ti bơm. Đấy. Và đây là cái bộ là cũng là gioăng sim ti bơm. Đâu cái bộ này là em quên chưa để ti vào đây.
Cái bộ này nhá, gioăng sim ti bơm và một nọ dầu. Đấy, như là cái bộ kia nhưng mà nó thêm là một nọ dầu vào đây nhá. 190.000 bao ship anh em nhé. 190.000 bao ship, gioăng sim ti bơm và nọ dầu, được chưa? Đấy, anh em cứ mua combo cho nó rẻ, tội gì phải không? Không tội gì cả, mất tiền mình phải đấy, mình phải tận dụng. Tiếp theo là cái bộ gioăng sim đa năng này anh em ạ. Bộ gioăng sim đa năng, bộ gioăng sim đa năng này em bán cho anh em là 150.000, 150.000 bao ship. Đấy, được chưa? Cái bộ này nó đầy đủ từ nhỏ đến to này. Đấy, anh em sửa bơm này, sửa van này, nói chung là sửa tất cả những cái sim nào nó có trong khẩu súng của anh em. Đấy, không những là không chỉ riêng là sửa bơm thôi nhá. Đấy, cái bộ này là cái bộ tổng hợp. 150.000 bao ship, sim nhỏ sim to có hết nhá. Đấy, được chưa? Rồi, ở đây những cái phụ kiện này rất chi là còn là đấy, nhiều anh em này rất chi là nhiều. Cái này nó về hàng cháy liên tục này, anh em hay bị mất con ốc bơm này. Đấy, được chưa? Đấy, con ốc bơm, con ốc ở đuôi bơm, ốc xả bơm đấy, ốc xả bơm. Được chưa? Bán cho anh em là 100.000 thôi, 100.000 bao ship nhá. 100.000 bao ship là con ốc xả bơm này, được chưa? Rất chi là rẻ nhá, 100.000 bao ship. Đấy, dùng hết, dùng cả bơm nhỏ, bơm to và bơm nhớ nhá anh em nhá. Dùng cả bơm nhỏ, bơm to và bơm nhớ, 100.000 bao ship chưa? Tiếp theo giới thiệu cho anh em đây là cái lọ dầu. Cái lọ dầu đây, cái lọ dầu bôi trơn là 30 ml nhé, 30 ml. Anh em mua thì anh em mua 2 lọ giúp em, gộp vào cho nó rẻ. Đấy, gộp vào cho nó rẻ, không mình mua một lọ cái tiền ship thì nó cũng chẳng bỏ nhé. 2 lọ này 30 ml em bán cho anh em là 100.000 bao ship đấy, 100.000 bao ship 2 lọ dầu 30 ml nhé. Hoặc là anh em đây, anh em có thể là không mua cái lọ kia combo này, anh em mua combo này cho em, gioăng sim ti bơm và một cái lọ dầu to này, được chưa? Đấy, nó có giá là đây, anh em mua gioăng sim ti bơm một lọ dầu to này, nó có giá là đây 190.000, 190.000 bao ship. Đây, gioăng sim ti bơm và nọ dầu to này 190.000 bao ship, được chưa? Đấy, anh em mua như này thì là rất chi là lợi thế luôn này. Rồi, xem còn cái đồ gì nhỉ? À đây, đây còn là cái chai nước làm mát này, nó thật với anh em là như anh em cứ mua chung đi, mua chung. Nhiều khi những lon nước làm mát này thì là anh em ở gần nhà hay anh em ra những cái hiệu sửa ô tô xe máy thì nó có, tại vì cái lon nước làm mát này bản chất nó là cái lon nước để làm mát cái két nước ấy, làm mát két nước. Anh em hiểu không? Đấy, còn anh em nào mà không mua được thì bảo em. Đấy, em cũng không định bán cái lon nước ở đâu, nhưng mà nhiều nhu cầu của anh em mua thì em bán. Đấy, cái này tại vì là gửi đi đến tiền ship rất cao, 80.000 nhé, 80.000 bao ship lon nước này, 80.000 bao ship. Đấy, bán vui cho anh em thôi, cũng không phải là. Đây, cuối cùng giới thiệu cho anh em cái dây bơm lọc to và dây bơm lọc nhỏ nhé. Dây bơm đầu lọc to và dây bơm đầu lọc nhỏ đây. Đấy, cái dây bơm đầu lọc to đây, dây bơm đầu lọc to. Dây bơm đầu lọc to là có giá là 250.000 bao ship. Đầu lọc đen anh em nhé, đầu lọc đen nhé, của bơm FB đấy, 250.000 bao ship. Ô, quên, nó có kèm theo là bông lọc ẩm, nhưng mà em lại quên không mang ra đây nhá. Đấy, quên không mang ra đây, các bác thông cảm. Và dây bơm bầu lọc nhỏ này 150.000 bao ship nhá. Đấy, nó kèm theo là cái bông lọc vậy, nhưng mà em lại quên rồi đấy, rồi chỉ toàn quên này. Đấy, 150.000 bao ship. Dây bơm đầu lọc to và dây bơm đầu nhỏ. Vừa rồi này em cũng giới thiệu cho anh em là tất cả cái linh phụ kiện để anh em dùng sửa chữa bảo hành bơm. Anh em muốn mua sản phẩm nào thì anh em chụp ảnh cho em, chụp ảnh cái sản phẩm đó cho em. Còn khuyên anh em là anh em nên mua cái combo cho nó dễ. Anh em đừng mua ví dụ như là anh em cần dầu thì anh em bảo bán tôi một lọ dầu thì là mua rất chi là khó. Đấy, gửi được cho anh em, nhưng mà cái tiền ship thì là mỗi lần nó cũng 35.000 rồi, anh em hiểu không? Anh em cứ mua combo vào, càng mua combo càng rẻ bấy nhiêu. Rồi, em xin kết thúc cái video tại đây. Anh em nào mà có nhu cầu thì alo cho em vào 4 số điện thoại
và nhớ là add Zalo 2 số cuối cho em. Anh em xem video nhớ nút like, nút đăng ký kênh và nút chuông thông báo để em ra những video mới nhất, hay nhất gửi đến toàn thể anh em. Rồi, xin chào anh em, hẹn anh em vào những video tiếp theo.